đến và ngập đến nhà nhà cây mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng các cháu sang năm lại. Happy New Year. Hai ba chúc mừng năm mới. Tâm chúc một năm mới nào với thật nhiều niềm vui và mạnh khỏe, làm việc gì cũng tốt, cũng thành công. Nhưng mà có một điều đặc biệt, Tâm xin nói nhỏ tí xíu thôi. Các bạn bé bé đang còn đi học á, cố gắng để dành nóng heo nè, cho mọc lên, nuôi cho mọc, cho béo lên. Sau đó thì đi mua đĩa xịn ha, mua đĩa xịn để ủng hộ tinh thần cho Mỹ Tông nè, cũng như là tất cả các anh chị nghệ sĩ khác, đặc biệt đó là ủng hộ tinh thần âm nhạc Việt Nam. Chào tạm biệt, con yêu tất cả các bạn. Dạ, nhân dịp đầu xuân mới năm thân đúng không các bạn? Lam Trường xin được mến chúc các bạn thật là nhiều điều may mắn, thật nhiều hạnh phúc. À, Trường nhớ có bạn còn nói là muốn nghe anh Trường chúc lại một câu bằng tiếng Trung. Các bạn có muốn nghe Trường chúc bằng tiếng Trung không? Nghe thế này ha, Trường sẽ chúc các bạn một câu bằng tiếng Trung. Cung hỷ pha trời, phung bao dập lòi, dắt manh môi sập manh chào lòi. Các bạn có cần Trường dịch lại không? Trường sẽ dịch lại cho các bạn nghe ha. Cũng nghĩ pha rồi có nghĩa là chúc mừng năm mới, chúc mừng phát tài. Phung bao dập lòi có nghĩa là phong bao thì cho tôi, có bao cho tôi. Dắt manh môi là một đồng tôi không lấy, sập manh chào lòi 10 đồng tôi mới lấy. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều, xin chào các bạn. Đó, đố các bạn biết thích màu gì. Vì màu đỏ đem lại sự may mắn, tôi tin và sự tự tin, nên năm mới Tân Anh xin chúc và Tân Anh xin gửi cho các bạn một trái tim màu đỏ. Đó là trái tim của Tân Anh gửi cho tất cả các bạn. Mong là năm mới các bạn sẽ luôn cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc, học giỏi và mọi điều tốt lành sẽ gửi cho các bạn. Và trong cái năm mới thì Thanh Thảo cũng rất là muốn gửi lời chúc đến tất cả các bạn, nhất là các độc giả của báo Hoa Học Trò. Chúc cho các bạn có một năm mới thật là vui tươi nè, thật là hạnh phúc nè, và đạt được những cái gì mà mình mong muốn, cũng như là những gì mà Tâm Thảo đã có được trong năm nay. Và rất rất là mong là trong năm sau Tâm Thảo lại tiếp tục đón nhận được sự yêu mến của tất cả các bạn. Và chắc chắn là Tâm Thảo sẽ cố gắng nhiều hơn nữa trong năm mới. Chúc các bạn một năm mới cái gì cũng mới, học hành tinh tới, nhiều niềm vui phơi phới. Và nhớ mua thật nhiều báo Học Trò mới nhé các bạn, cũng như là CD mới của Quang Vinh nữa. Wow, Vinh yêu các bạn nhiều lắm. Xuân này hơn hẳn mấy xuân qua, phúc lộc đưa nhau đến từng nhà, vài lời buông chúc tân niên mới, vạn sự an khang vạn sự lành, năm mới chúc nhau sức khỏe nhiều, bạn tìm những lĩnh thoải mái tiêu, đầu xuân năm mới chúc bình an, chúc luôn tuổi trẻ chúc an khang, chúc sang năm mới nhiều tài lộc, công thành danh toại, chúc vinh quang.